Nếu bạn từng đến Hàn Quốc hoặc không đến Hàn Quốc cũng được, chỉ đơn giản là ghé thăm một quán ăn Hàn Quốc ở Việt Nam, chắc chắn bạn sẽ thấy kim chi xuất hiện ở khắp mọi nơi. Bàn ăn có kim chi, bát canh có kim chi, tủ lạnh người ta cũng có kim chi. Nhưng tại sao kim chi lại có vị trí độc tôn trong ẩm thực Hàn Quốc đến như vậy? Mọi thứ thì đều có thể giải thích bằng một yếu tố rất cơ bản, đó là địa lý. Hàn Quốc nằm ở bán đảo Triều Tiên, một dải đất nhỏ bé nhưng đầy đặc biệt ở Đông Bắc Á. Nếu nhìn bản đồ, bạn sẽ thấy nó bị bao quanh bởi biển. Biển Hoàng Hải ở phía Tây, biển Nhật Bản ở phía Đông và eo biển Triều Tiên ở phía Nam. Địa hình thì đồi núi chiếm tới 70%, đất canh tác không nhiều, lại thêm khí hậu 4 mùa rõ rệt. Mùa hè nóng, mùa đông lạnh thấu, mùa xuân mùa thu có nhưng mà rất ngắn. Chính cái điều kiện khắc nghiệt này đã đẻ ra kim chi, một phát minh của người Hàn cổ đại. Tưởng tượng như thế này, vào một mùa đông, nhiệt độ ở Seoul hay còn gọi là Hán Thành, nhiệt độ có thể xuống đến âm 10 độ. Vùng núi phía Bắc như là Gangwon còn lạnh hơn, tuyết phủ trắng xóa, rau xanh tươi thì hoàn toàn biến mất. Người Hàn ngày xưa không có tủ lạnh, lấy đâu ra siêu thị, vậy họ làm sao để sống sót qua 3 đến 4 tháng mà không rau củ quả như vậy? Câu trả lời nằm ở nghệ thuật bảo quản thực phẩm. Cải thảo, nguyên liệu chính của kim chi, được trồng nhiều vào mùa thu khi đất đai ẩm ướt và thời tiết lý tưởng. Họ thu hoạch cải thảo hàng loạt rồi mang đi muối với muối biển, thứ mà Hàn Quốc cũng hiếm khi thiếu bởi vì họ có đường bờ biển dài hơn 2.400 km. Nhưng kim chi không chỉ là cải thảo muối đơn giản. Điểm nhấn làm nên sự khác biệt là ớt, thứ gia vị đỏ rực, cay xè, được du nhập vào bán đảo Triều Tiên từ thế kỷ thứ 16 qua các thương nhân Nhật Bản. Ớt vốn đến từ châu Mỹ, sau đó đến với người Bồ Đào Nha, đến Nhật, rồi cuối cùng mới đến với bán đảo Triều Tiên. Ban đầu thì họ dùng ớt như một loại thuốc, nhưng sau đó phát hiện ra nó không chỉ giữ ấm cơ thể trong mùa đông, mà còn giúp bảo quản thực phẩm lâu hơn nhờ tính kháng khuẩn. Thế là cải thảo kết hợp với ớt, tỏi, gừng, nước mắm và một loạt nguyên liệu khác tạo nên kim chi như chúng ta biết ngày nay. Mỗi vùng ở Hàn Quốc lại có cách làm kim chi khác nhau, phụ thuộc vào địa lý và nguyên liệu sẵn có. Ví dụ như là ở vùng Jeolla phía Nam, nơi gần biển và khí hậu ấm hơn, kim chi thường cay nồng, thêm nhiều hải sản, có khi là người ta thêm cả tôm, cả mực để mà tăng gia vị. Trong khi đó, ở vùng phía Bắc gần biên giới, kim chi lại nhạt hơn, ít ớt hơn, đôi khi chỉ là rau củ muối chua đơn giản. Hay như ở đảo Jeju, nơi có gió biển thổi mạnh, người dân còn làm kim chi từ rong biển hoặc cá, nghe rất là lạ. Và bạn có biết được rằng Hàn Quốc có tới hơn 200 loại kim chi khác nhau hay không? Từ kim chi cải thảo quen thuộc đến kim chi củ cải, kim chi dưa muối, kim chi hành lá, kim chi trắng là một loại không dùng ớt dành cho những ai không ăn cay được. Thậm chí còn có những loại kim chi mà người ta đồn đại cũng tồn tại, đó là kim chi xa xỉ làm từ nhân sâm, nguyên liệu quý giá của Hàn Quốc. Mỗi loại là một câu chuyện riêng, phản ánh sự sáng tạo không ngừng của người dân nơi đây. Kim chi không chỉ là món ăn, nó là một phần của linh hồn Hàn Quốc, gắn bó sâu sắc với văn hóa và con người. Một trong những truyền thống đẹp nhất liên quan đến kim chi được gọi là Kim Jang, tức là ngày hội làm kim chi tập thể vào cuối mùa thu. Lúc này thì cả gia đình, từ ông bà đến con cháu, hàng xóm láng giềng tụ họp lại. Người thì cắt cải thảo, người thì trộn bột ớt, người thì khuấy nước, tiếng cười rôm rả vang khắp nơi. Những hũ đất nung được xếp đầy kim chi, sau đó đem chôn dưới đất hoặc để ở sân nhà để lên men từ từ. Cảm giác ấy không chỉ là làm đồ ăn mà tạo ra những ký ức, kết nối mọi người với nhau, như kiểu là người Việt Nam ta gói bánh chưng vậy. Ngày xưa, Kim Jang cũng là dịp để đánh giá sự khéo léo của một người phụ nữ. Nếu kim chi quá mặn, quá nhạt hay là lên men không đều, những người phụ nữ, nhất là những cô dâu mới rất dễ bị mất điểm. Đến thời hiện đại, nhiều người mua kim chi đóng gói sẵn ở siêu thị, nhưng cái truyền thống này thì vẫn sống. Năm 2013, UNESCO đã công nhận Kim Jang là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, một niềm tự hào lớn của người Hàn. Kim chi nói sâu nói xa thì cũng mang trong mình triết lý sống của người Hàn, sự cân bằng và kiên nhẫn. Để mà có được cái hũ kim chi ngon thì phải chờ ít nhất là 2 đến 3 tuần, thậm chí là vài tháng để nó lên men tự nhiên. Quá trình ấy không thể vội được, giống như cách người Hàn Quốc đối mặt với khó khăn, từ từ, bền bỉ, rồi mọi thứ sẽ ổn thôi. Nhưng kim chi không chỉ ở yên ở trong đất nước Hàn Quốc, nó còn đi theo người Hàn ra thế giới. Khi người Hàn di cư đến Mỹ, Nhật hay thậm chí là Việt Nam, họ mang theo kim chi như một người bạn đồng hành. Trong chiến tranh Triều Tiên, lính Hàn Quốc còn được cấp kim chi như một khẩu phần ăn để giữ tinh thần. Đến nỗi lính Mỹ có lúc còn ngạc nhiên hỏi, sao những người này ăn rau muối cay mà vẫn khỏe đến như vậy? Sự thật thú vị là người Hàn ăn kim chi nhiều đến mức trung bình một người sẽ tiêu thụ khoảng 20 cho đến 25 cân kim chi mỗi năm. Hay như năm 2008, nữ phi hành gia người Hàn Quốc
Ji So-yeon đã mang kim chi lên trạm vũ trụ quốc tế ISS. Nhưng vì kim chi có mùi nồng quá, các nhà khoa học đã phải tạo ra phiên bản không mùi đặc biệt của kim chi, vừa giữ được vị ngon, vừa không làm hỏng thiết bị ở trong không gian. Kim chi đúng là vua từ bàn ăn đến cặp vũ trụ. Thế nên đừng ngạc nhiên nếu trên bàn ăn Hàn Quốc, kim chi là ông hoàng của những món ăn kèm. Bạn có thể ăn nó trực tiếp, nhai rôm rốp cùng với cơm trắng nóng hổi. Có thể dùng nó để nấu hàng loạt những món ngon. Hãy thử tưởng tượng một tô canh kim chi nghi ngút khói, đỏ rực với ớt, thịt lợn, đậu phụ, ăn vào thì ấm cả người. Ngoài ra kim chi còn được gọi là siêu thực phẩm. Nhờ lên men, nó chứa hàng tỷ vi khuẩn có lợi, giúp hệ tiêu hóa khỏe mạnh. Vitamin C từ cải thảo, vitamin K từ ớt, chất chống oxy hóa từ tỏi. Tất cả làm nên một món ăn có thể nói là ngon và bổ. Những nghiên cứu ở Hàn Quốc còn cho thấy ăn kim chi thường xuyên có thể giảm nguy cơ béo phì, cholesterol cao, thậm chí hỗ trợ hệ miễn dịch. Chẳng trách mà người Hàn sống lâu và khỏe đến vậy. Nhưng không phải ai cũng yêu kim chi từ cái nhìn đầu tiên và từ cái mùi đầu tiên. Mùi của nó khá đặc trưng do tỏi, nước mắm và quá trình lên men. Có người ví nó giống mùi tất bẩn hay là mùi rau thối. Thế nên, một sự thật thú vị là năm 1988, Thế vận hội Seoul là lần đầu tiên kim chi ra mắt thế giới. Ban tổ chức sợ mùi kim chi làm du khách chạy mất dép nên đã giảm bớt tỏi và nước mắm trong công thức. Ai ngờ khách quốc tế lại mê tít. Từ đó kim chi xuất ngoại mạnh mẽ. Đến Mỹ, đến Nhật, Việt Nam cũng có những phiên bản kim chi nội địa. Ở Việt Nam mình thấy nhiều người còn làm kim chi từ rau muống hay là cải bẹ xanh. Đúng là sáng tạo không kém gì người Hàn. Kim chi không chỉ là món ăn, nó còn gắn với nhiều câu chuyện độc đáo và nhiều người cũng phải bật ngửa người vì bất ngờ. Ví dụ năm 2010, Hàn Quốc từng rơi vào cuộc khủng hoảng kim chi. Lúc bấy giờ thì thời tiết xấu, giá cải thảo tăng vọt, người dân hoảng loạn vì không đủ nguyên liệu làm kim chi. Chính phủ phải nhập cải thảo từ Trung Quốc, giảm thuế, thậm chí kêu gọi dân chúng hãy bình tĩnh. Nghe thì khó tin nhưng đủ thấy kim chi quan trọng thế nào với người Hàn. Rồi người ta cũng phát minh ra cả tủ lạnh kim chi, một phát minh rất đỉnh cao với tình yêu dành cho món ăn này. Ngày xưa người Hàn chôn hũ kim chi dưới đất để giữ lạnh, nhưng mà khi đô thị hóa, nhà cao tầng mọc lên, chôn ở chỗ nào? Thế là các hãng như là LG, Samsung mới sáng chế ra tủ lạnh chuyên dụng cho kim chi, giữ nhiệt độ và độ ẩm lý tưởng để kim chi lên men đúng chuẩn. Giờ đây, 90% gia đình ở Hàn có ít nhất một chiếc tủ lạnh kim chi ở trong nhà. Kim chi còn có cả ngày riêng, ngày 22 tháng 11 hàng năm là ngày kim chi ở Hàn Quốc. Để tôn vinh món ăn này, người ta tổ chức thi làm kim chi, triển lãm các loại kim chi độc lạ, thậm chí có cuộc thi ăn kim chi nhanh nhất. Sự thật thú vị, năm 96, Hàn Quốc và Nhật Bản từng đấu khẩu về kim chi. Nhật mới sản xuất kim chi công nghiệp, nhưng người Hàn thì nói rằng nó không phải là loại xịn vì thiếu quá trình lên men tự nhiên. Cuối cùng là Liên Hiệp Quốc phải vào cuộc, công nhận kim chi là truyền thống của Hàn Quốc, là chuẩn mực quốc tế. Một món ăn mà lại gây ra những sự tranh cãi như vậy thì cũng hiếm. Như vậy, từ vùng đất lạnh giá của bán đảo Triều Tiên, qua bàn tay tài hoa và kiên trì của người Hàn, kim chi đã vượt qua mọi giới hạn để trở thành biểu tượng ẩm thực của Hàn Quốc và cũng vươn tầm thế giới. Nó không chỉ là câu chuyện về cách bảo quản thực phẩm, mà còn là tấm gương phản chiếu văn hóa, sự kiên nhẫn, sự sáng tạo của một dân tộc. Và nữa là tấm gương cho việc người Hàn quảng cáo cũng rất là giỏi. Bạn thấy kim chi thế nào? Đã ai tự thử làm hay chưa? Hãy kể cho mình. Hoặc đã ai thử rồi thấy mùi vị của nó ra sao? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.